Rồi, mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong một bài giảng mới. Và trong cái bài giảng kỳ này tôi sẽ nói về một cái vấn đề mà tôi tin rằng có thể sẽ rất nhiều người trong các bạn đang gặp phải. Đó là cái gì? Đó là cái cảm giác lười lười. Cảm giác muốn trì hoãn, cảm giác muốn né tránh những thứ mà chúng ta cần phải làm. Ngày đó giờ đó mình ấn định rõ ràng rồi là mình sẽ làm cái việc đó. Nhưng khi tới cái thời khắc đó rồi thì mình lại không muốn làm, tự nhiên mình lười ghê á. Mình muốn trì hoãn nó, thôi để mai làm ha, thôi để tuần sau làm ha. Cứ trì hoãn riết, cuối cùng hết nó dồn gần cái hạn chót á, làm sút quần luôn. Nó stress, nó căng thẳng vô cùng và cái cảm giác mình thấy bản thân mình nó tệ gì đâu á. Vậy mà không bỏ được, đúng không? Mà chưa tính là cái hiệu suất, cái hiệu quả những công việc mình làm khi mà mình trì hoãn á, thường nó tệ lắm, nó không có tốt, nó không chất lượng, tại vì làm gấp, làm đại cho xong mà. Đâu có còn thời gian nữa làm đâu, trì hoãn riết mà. Thành ra nó tệ lắm, đúng không? Đây là cái nỗi đau khổ của rất nhiều người. Vậy thì bữa nay tôi sẽ chỉ các bạn cách để giải quyết thằng quỷ sứ này ha. Và cái điều đặc biệt là chúng ta không chỉ có một cách mà còn có nhiều cách luôn. Vậy những cách đó là cách nào? Bây giờ chúng ta sẽ vào cái cách thứ nhất liền luôn các bạn nha. Rồi, mến chào các bạn. Chúng ta đang tới với cái cách đầu tiên để có thể vượt qua được sự trì hoãn, sự lười biếng, sự né tránh khi cần làm một cái việc gì đó. Và cái cách này nó rất là mạnh mẽ luôn các bạn. Rất là mạnh mẽ luôn. Thường á, khi mà chúng ta nói tới cái việc vượt qua sự trì hoãn và hoàn thành một cái việc gì đó đó, chúng ta sẽ rất hay nói về động lực. Các bạn thấy đúng không? Động lực. Phải có động lực thì mới làm được, đúng không? Không có động lực làm không được. Thì động lực nó có nhiều cái. Khi thì nó là cảm hứng, phải có hứng tôi mới làm, không có hứng tôi làm không được. Khi thì nó là deadline, khi thì nó là áp lực cơm áo gạo tiền, tại vì không làm thì đói, đúng không? Rất nhiều kiểu động lực để thôi thúc chúng ta làm một cái điều gì đó. Nhưng mà các bạn có thấy là những cái động lực phổ biến mà tôi vừa kể ra cho các bạn á, nó có cái điểm gì chung không? Tất cả những cái động lực đó, nó có cái gì đó nó khó, nó không có thân thiện với mình. Cái động lực về cảm hứng á, thì nó xa xôi dịu vợi. Bây giờ mình muốn có hứng, nhưng mà làm sao mình có được? Khó vô cùng. Lâu lâu cảm hứng nó mới ghé qua mình thôi, còn lại nó né tránh hết, nó khó gì đâu. Còn cái động lực về hạn chót, về deadline, về cơm áo gạo tiền á, thì cái động lực đó nó gây căng thẳng, nó làm cho mình rất là stress luôn á. Và tôi tin rằng rất ít người trong các bạn thực sự thích cái kiểu mà phải thức hôm, thức khuya mà hoàn thành deadline. Nó rất kinh khủng, chả có vui vẻ gì hết ha. Thành ra những cái động lực đó coi vậy chứ nó khó lắm. Tuy nhiên, có một tin vui cho các bạn. Cái động lực thôi thúc các bạn làm việc một cách siêng năng á, nó không chỉ là những động lực mà tôi vừa kể, mà nó còn một cái loại động lực khác. Cái động lực này rất là mạnh luôn, cực kỳ mạnh luôn. Và đặc biệt nó rất dễ tạo ra. Bạn muốn tạo ra lúc nào cũng được. Vậy thì động lực đó là cái gì? Là cái gì đây? Muốn hiểu về cái động lực đó thì tôi và các bạn phải quay trở lại năm 1927. Đây là một cái năm đặc biệt, vì cái năm đó là cái năm mà cái kiểu động lực này được phát hiện ra. Năm 1927, một nhà khoa học người Nga tên là Pluma Zeigarnik, khi đó bà này mới 26 tuổi thôi, bà chứng minh được một cái công trình vô cùng nổi tiếng. Cụ thể, bà phát hiện ra một điều như thế này: chúng ta có xu hướng nhớ nhiều hơn, bồn chồn nhiều hơn, suy nghĩ nhiều hơn, hướng tới nhiều hơn, thôi thúc nhiều hơn với những việc chưa hoàn thành, nhiều hơn là những việc đã hoàn thành. Các bạn thấy đúng không? Với những cái việc mà mình làm rồi, mình có rồi, mình sở hữu rồi á, thì thường mình quên nó nhanh lắm, mình chán nó nhanh lắm. Nhưng với những thứ còn dang dở, những thứ chưa hoàn thành, thì mình lúc nào cũng suy nghĩ về nó, cũng hướng về nó. Kể cả trong vô thức, mình cứ bồn chồn, cứ dây dứt, cứ hướng về nó. Đầu óc mình nó lúc nào nó cũng lãng đãng cái công việc mà mình đang làm dang dở. Và chính cái điều đó nó tạo nên một cái động lực bên trong. Nó giống như là một cái cơn sóng ngầm vậy. Nó thôi thúc và nó làm cho các bạn rất có khả năng vào ngày hôm sau chẳng hạn, tự nhiên tự giác lại muốn quay trở lại để hoàn thành cái công việc đó. Và cái phát hiện này thực ra rất là quan trọng, rất là ý nghĩa trong cái việc tìm ra động lực thôi thúc chúng ta hành động và vượt qua sự trì hoãn. Vậy thì hóa ra sự dang dở khi làm một cái công việc nào đó lại có thể tạo ra một cái động lực rất là mạnh mẽ. Và nếu các bạn biết cách để ứng dụng cái động lực này trong từng công việc các bạn làm á, thì các bạn có thể hoàn thành bất cứ cái gì
kể cả đó là những công việc khó nhất và cần sự sáng tạo nhất, nhức đầu nhất, thì các bạn cũng có thể làm được. Bây giờ tôi lấy một cái thí dụ ha. Tôi sẽ lấy một cái ví dụ cho sinh viên trước đi, rồi sau đó tới học sinh, rồi sau đó sẽ tới người đi làm ha. Đủ hết đối tượng. Thí dụ bây giờ sinh viên đi, bạn cần làm một cái bài luận đi, một cái bài báo cáo, bài nghiên cứu gì tùy các bạn. Đúng không? Bạn được cho 10 ngày để làm cái bài đó. Thì thưa quý vị và các bạn, để áp dụng cái kiểu động lực của sự dang dở mà bà Bluma Zeigarnik bà chứng minh được á, thì thực ra rất là đơn giản. Bây giờ các bạn cứ làm thôi, bắt tay vô làm và đừng suy nghĩ gì nhiều. Thậm chí các bạn đừng có đặt mục tiêu là tôi sẽ hoàn thành cái bài luận đó, kệ, đừng quan tâm. Và nhiều khi tôi còn khuyến khích các bạn nữa, hãy làm và đặt luôn cái mục tiêu là tôi cứ làm, tôi không cần hoàn thành, tôi không cần hoàn thành, tôi không quan tâm, tôi không care, cứ làm thôi. Có thể bắt đầu viết cái mở bài cũng được, ráng đi, tới đâu hay tới đó. Viết nhiều thì tốt, còn viết ít thì thôi, chả quan trọng. Và cảm thấy cố hết mức rồi, làm không nổi nữa thì thôi ngưng. Cái điều hay là chỗ này, kể cả khi các bạn ngưng thì cái bài luận đó thực ra nó không biến mất. Cái bài luận đó nó vẫn còn nằm lãng vảng trong tâm trí của các bạn. Nó sẽ tạo nên cái sự bồn chồn, cái sự thôi thúc. Đầu óc của các bạn trong vô thức như có một cái sóng ngầm lúc nào cũng nghĩ về cái bài luận đó. Và rất nhiều khả năng ngày hôm sau tự nhiên cái sự thôi thúc đó trong vô thức thôi, nó sẽ đẩy bạn và nó làm cho bạn muốn làm tiếp cái bài luận đó. Đó là cái rất quan trọng của cái động lực của sự dang dở. Vậy thì mấu chốt bây giờ cứ làm thôi, đừng suy nghĩ nhiều. Một khi làm và nó xuất hiện sự dang dở thì bạn sẽ có động lực. Và thêm cái nữa tôi cũng nói thẳng luôn, khi mà các bạn làm một cái việc gì đó mà các bạn xác định ngay từ đầu á là tôi không nhất thiết phải hoàn thành nó, thì chỉ riêng cái việc đó thôi á, nó đã giảm rất nhiều áp lực cho các bạn rồi. Các bạn công nhận không? Thành ra cái phương pháp này coi vậy thôi á, chứ nó rất dễ áp dụng trong cuộc sống. Các bạn cứ thử đi, thử đi. Sự trì hoãn sẽ được vượt qua một cách ngon lành, thiệt. Hoặc là bây giờ các bạn là học sinh đi, các bạn cần làm bài tập thì cũng vậy á, cứ nhào vô làm đi. Đừng đặt mục tiêu là em sẽ làm 1 bài 2 bài, em sẽ hoàn thành hết, stress lắm. Nhìn thấy cái núi bài tập cao ơi là cao là thấy nản mà muốn bỏ rồi. Cứ ngồi làm đi, lấy đại một bài nào đó ra làm, ráng hết sức, cứ làm đi, cứ ráng đi. Xong được thì tốt, không được thì thôi. Làm lúc rồi ngưng cũng được. Nhưng mà khi ngưng á, những cái kiểu bài tập như thế nó sẽ không dừng lại, nó vẫn còn nằm trong tâm trí. Và các bạn nhớ cái công trình đó không? Đầu óc của các bạn tự nhiên kết nối với những thứ còn làm dang dở. Có thể các bạn làm công việc khác, các bạn tưởng là mình không còn quan tâm tới cái bài tập làm dang dở đó, nhưng nó vẫn còn trọng á. Nhiều khi các bạn đang rửa chén, các bạn lại lóe lên được một cái ý tưởng nào đó về việc giải cái bài toán đó. Thế là các bạn có động lực quay trở lại để hoàn thành nó. Vậy thì cứ làm đi, đừng suy nghĩ nhiều. Cái sự dang dở vậy thôi mà nó lại giúp các bạn hoàn thành. Những ông đi làm cũng vậy. Tôi có biết những người kiến trúc sư đó các bạn, một cái công trình hoàn thiện nó rất là stress, tại vì nó quá đồ sộ. Cái việc đó nó làm, nó tạo nên một cái lực ngăn họ, khiến cho họ trì hoãn, lười biếng, không muốn làm. Thì cái mẹo nó cũng y chang như là cái cách mà áp dụng với mấy ông sinh viên và học sinh. Cứ vô làm đi, đừng suy nghĩ nhiều, đừng đặt mục tiêu là khi nào xong nó, cứ làm đi. Ngồi vẽ phác thảo này nọ cũng được, cứ làm đi, cứ tập trung cố ráng, tới đâu cũng được. Xong nhiều thì tốt, xong ít thì không sao. Điểm mấu chốt là tập trung nối kết với cái mình đang làm. Thì kể cả khi mình làm dang dở, thì lúc đó mình đã có được một cái thành công đầu tiên. Đó là tạo được một cái sóng ngầm, một cái động lực của sự dang dở. Và tự nhiên các bạn sẽ thôi thúc. Ngày hôm sau hay là những cái buổi khác, các bạn sẽ được thôi thúc, dồn ép, bồn chồn và hướng về cái dự án đó. Rồi các bạn sẽ quay lại và hoàn thành nó. Đó là cái công thức nha. Nên hãy nhớ, tổng kết lại cái ý số 1. Hãy cứ làm, đừng suy nghĩ nhiều. Làm dang dở cũng được. Và ngạc nhiên thay, chính sự dang dở lại là một động lực lớn đấy. Cái này các bạn phải thử nha. Điểm mấu chốt là đừng nằm và không làm gì cả. Thì như vậy không bao giờ có động lực. Hãy làm đi. Làm nhẹ nhàng, làm vô tư, làm đừng nghĩ nhiều. Làm tới đâu hay tới đó cũng được. Như thế mà nó lại hoàn thành đấy. Ok ha. Chúng ta đã xong cái cách số 1. Bây giờ chúng ta sẽ tới cái cách số 2. Vô. Rồi, hello các bạn. Chúng ta đang tới với cái cách cuối cùng trong cái việc làm như thế nào để có thể vượt qua được sự trì hoãn, làm cho bản thân các bạn siêng năng hơn và hoàn thành được nhiều việc hơn. Đây là một cái cách mà bản thân tôi cũng áp dụng rất nhiều. Và thành thật mà nói, tôi cũng đã có giới thiệu với các bạn trong vài cái bài rồi. Tuy nhiên, mấy cái bài đó thì nó không đi sâu vào cái việc dùng cái phương pháp này để chữa trị cái bệnh trì hoãn. Cái bài này tôi sẽ nói rất sâu về cái khía cạnh đó đó.
Ha, các bạn có biết một trong những lý do làm cho các bạn trì hoãn, làm cho các bạn không muốn làm, hay nói cách khác là có muốn cũng không được, lực bất tòng tâm, tự nhiên mình rơi vào một cái trạng thái mình không có suy nghĩ được gì hết, mình không còn một chút năng lượng nào, mình không còn một chút hứng thú nào để làm cái việc mà mình nghĩ là mình nên làm. Mình muốn làm cái việc đó lắm nhưng mà không có một chút cái hứng khởi nào để làm nó. Khổ không? Phổ biến không? Gặp nhiều không? Gặp quá nhiều đi chứ. Và tôi gọi cái tình trạng này là cái tình trạng cạn năng lượng. Cạn năng lượng nó gây ra cái tính xìu xìu, mà đã xìu thì chả muốn làm cái gì nhiều. Vậy thì bây giờ mình giải quyết cái tình trạng cạn năng lượng này như thế nào? Thực ra rất đơn giản thôi, rất đơn giản. Bây giờ bạn tưởng tượng năng lượng của bạn nó giống như là một cái hũ vậy đó. Đó là cái hũ năng lượng đó. Nhiệm vụ của chúng ta bây giờ hữu hình và rất đơn giản. Bạn làm sao làm? Bạn rót năng lượng của bạn vào những thứ quan trọng. Và đừng rót năng lượng vào những thứ không quan trọng. Đừng rót vào những thứ không liên quan tới mục tiêu, mục đích của mình. Thế là bạn sẽ có năng lượng cho những thứ quan trọng. Vậy thôi. Thiệt ra đó, cái việc mà rút cạn năng lượng của các bạn á, nó rất là dễ hiểu, dễ phân tích. Vì bạn đã dùng năng lượng, dùng thời gian của các bạn và rót vô cái chuyện gì đâu không hà. Bạn dành quá nhiều thời gian để lên mạng. Bạn dành quá nhiều thời gian khác để hóng chuyện, để ngồi nói người này người kia chẳng hạn. Trời ơi, những cái đó tưởng đâu là chơi, tưởng đâu là không ảnh hưởng, nhưng có ảnh hưởng chứ sao không có. Nó lấy năng lượng và thời gian của các bạn đó. Nó lấy một phần lớn trong cái chai năng lượng hàng ngày của các bạn đó. Rồi nhiều bạn khác chơi game. Tôi nói thiệt các bạn á, ai bảo là chơi game không tốn năng lượng? Chơi game tốn năng lượng dã man á. Tôi thấy game nó cũng trí tuệ dữ lắm á. Nó lấy sức của mình ghê lắm chứ. Bạn tập trung trí lực, tập trung chất xám thì mới có thể chơi giỏi game được, đúng không? Trời ơi, nó lại lấy thêm một khúc nữa của cái chai năng lượng của các bạn. Và cứ thế nó vơi dần cho tới khi các bạn quyết định, các bạn bắt tay vào làm cái việc mà các bạn nghĩ là quan trọng. Thì trời ơi, cái chai đó nó còn chút xíu năng lượng à. Nó gần cạn rồi, bạn làm kiểu gì? Bạn làm kiểu gì giờ trời? Thua. Chắc chắn bạn sẽ trì hoãn, vì bây giờ bạn có muốn làm cũng chả được. Chắc luôn, khỏi cãi. Vậy thì bây giờ giải pháp là gì? Rất dễ. Bên cạnh những gì mà chúng ta phải làm á, thì chúng ta cũng phải lập ra những gì mà chúng ta không được làm trong giờ làm việc. Sau giờ làm việc, bạn muốn làm, bạn muốn sao nhãng gì tùy bạn. Nhưng trong giờ làm việc thì có những thứ tuyệt đối không được làm. Không được dành năng lượng cho những thứ không quan trọng. Và thậm chí là nếu được, bạn cũng nên lập một cái danh sách. Danh sách việc không cần làm, điều số 1, điều số 2, điều số 3. Bạn ghi ra, bạn để trên bàn hay bạn để trên màn hình điện thoại gì cũng được. Đó là một cái cách để nhắc nhở bản thân mình và làm cho cái nhận thức của mình về năng lượng nó tăng lên. Thậm chí mình có thể ghi trên cái nốt đó nữa. Đó là nếu tôi làm những việc này thì đồng nghĩa với việc những việc quan trọng của tôi sẽ không còn đủ năng lượng để hoàn thành. Đó là cái sự tăng nhận thức của mình lên đó. Nha, tôi lặp lại một lần nữa, bên cạnh cái việc có danh sách những việc cần làm trong một ngày thì mình cũng phải xác định rất rõ những việc không được làm trong giờ làm việc. Vì đó là những thứ hút năng lượng của mình, hút thời gian, hút tâm trí của mình. Thì mình sẽ không còn đủ cái sự sáng tạo cũng như là năng lượng trí óc để làm những việc quan trọng. Và thế là cứ trì hoãn à. Các bạn có biết là theo nghiên cứu thì với những cái công việc mà liên quan tới lao động trí óc cần phải tập trung, cần phải huy động trí lực này nọ cao á. Với những người chưa quen làm á, thì một ngày họ chỉ tập trung được cường độ cao tối đa là 1 tiếng đồng hồ thôi. 1 tiếng đồng hồ tập trung cao thôi á, với những người mới. Các bạn thấy ghê không? Một ngày cho dù bạn làm 8 tiếng nhưng theo nghiên cứu bạn chỉ có thể tập trung đỉnh nhất, cao nhất, dữ dội nhất trong 1 tiếng thôi. Nếu bạn là người mới không quen tập trung thì sẽ như thế nào nếu các bạn dành 1 tiếng đồng hồ quý giá này cho những cái việc không quan trọng? Bạn cạn năng lượng là cái chắc ha. Đó là với những người mới bắt đầu tập cái thói quen tập trung á. Còn với những chuyên gia, những người đã làm quen rồi á, thì họ có thể tập trung maximum là 4 tiếng đồng hồ liên tục. Và ít ai có thể tập trung qua cái tiếng thứ 5. Đúng không các bạn? Thành ra có thể thời gian trong ngày của các bạn là nhiều, nhưng thời gian mà các bạn có thể tập trung được cao nhất, hiệu quả nhất, đỉnh nhất á, thì thường là nó từ 4 tiếng trở xuống. Và mình bắt buộc sẽ phải cảm thấy trân quý cái khoảng thời gian này. Vì mình mà để nó lọt qua một xíu là mình không còn năng lượng nữa nha. Làm ơn các bạn phải nhận thức được đây là lúc mà cái đỉnh cao nhất trong tập trung của tôi nó xảy tới. Làm ơn đừng làm những việc rút cạn năng lượng của các bạn. Chỉ cần làm như vậy thôi á, liệt kê ra những việc không quan trọng, thì tôi chắc chắn một điều rằng nhận thức của các bạn sẽ tăng lên rất nhiều.
và khả năng các bạn bắt tay vào làm những gì mà các bạn cho là quan trọng và cần làm á, nó sẽ tăng lên khủng khiếp. Lúc này bạn còn năng lượng và bạn làm nó dễ dàng hơn rất nhiều so với việc bắt tay làm nó khi đã không còn cái gì về năng lượng cả, không còn một miếng năng lượng nào cả, đúng không? Nhớ nha, đừng có lãng phí năng lượng của mình cho những thứ không quan trọng. Ok ha. Như vậy là tôi đã vừa hướng dẫn các bạn 2 cách để có thể vượt qua được cái sự trì trệ, cái sự trì hoãn, cái sự lười và né tránh những gì mình cần phải làm. Tôi hy vọng các bạn sẽ xem thật kỹ, sẽ ngắm thật là kỹ và áp dụng vào cuộc sống của mình ha. Và các bạn lưu ý nha, tất cả những điều này là những cái mà tôi đã làm hết rồi. Tôi nghiên cứu rất kỹ và tôi áp dụng cho bản thân mình trước nên tôi biết nó có hiệu quả. Mặc dù nó không hẳn là mơ mộng, không hẳn là viển vông, không hẳn là kiểu thần kỳ giống như trên phim. Kiểu mà ngủ giấc trời sáng là mình sẽ trở nên một người kỷ luật và không còn trì hoãn thì thôi tôi không dám hứa. Ông nội tôi cũng không dám mang đến cho các bạn những giải pháp kiểu như vậy nữa. Nhưng tôi chắc chắn một điều, những cách này nó có hiệu quả nếu các bạn tập trung tâm trí và thử dần dần thì chắc chắn cuộc sống của các bạn sẽ có sự thay đổi. Nha, tôi chúc mọi điều tốt đẹp sẽ xảy đến với cuộc sống của các bạn. Ok ha, bây giờ thì chúng ta sẽ tạm chia tay nhau tại đây. Chúng ta sẽ xa nhau một tuần. Xin hẹn gặp lại các bạn vào 7 giờ tối thứ Bảy tuần sau ở cái bài giảng mới cũng trên kênh YouTube của Web 5 ngày các bạn nha. Bye bye.